Sâm ngọc linh là loại cây dược liệu có giá trị kinh tế rất cao. Trồng sâm sẽ giúp mọi người thoát nghèo, trở nên giàu có, giúp bảo vệ môi trường rừng. Kỹ thuật trồng sâm cũng hết sức đơn giản. Sau đây, chúng tôi xin hướng dẫn cách trồng sâm ngọc linh trên lúng và trên khay nhựa. Bước 1. Chúng ta chọn vị trí đất ở độ cao từ 1.100m trở lên đến 2.400m, nơi có rừng nguyên sinh che phủ phía trên. Khu vực đất làm lúng trồng sâm nên chọn điểm có độ dốc nghiêng để dễ thoát nước mưa. Bước 2, chúng ta tiến hành vắt dọn sạch cây cỏ dại. Bà con nên chừa các loại cây thân gỗ lớn để tái sinh nhằm đảm bảo độ che phủ sau này. Bước 3, tiến hành cuốc đất tạo lúng trồng sâm. Tốt nhất là cuốc lúng có độ sâu khoảng 1 găng tay để đất tơi xốp được lâu. Bước 4, chúng ta dùng bìa gỗ hoặc lá đá chắn kín quanh các lúng để chống xói mòn, rửa trôi đất. Bước 5, đất trong lúng chúng ta đem ra khu vực bên cạnh để sàn nhằm loại bỏ rễ cây và đá sàn. Chỉ lấy đất mình đã qua sàng lọc, bà con nên lót tấm ni lông hoặc tấm bạc phía dưới để dễ thu gom đất đã sàn. Bước 6, lượng đất đã sàn mình chúng ta cho vào lại lúng, trộn đều với mùn cây đã mọc và săn mặt lúng bằng phẳng. Lượng mùn trộn vào đất trồng sâm ta làm theo tỷ lệ 8-2, nghĩa là 8 xẻng đất ta trộn chung với 2 xẻng mùn. Bước 7, lúng sau khi làm đất xong, bà con tiến hành làm dần phía trên và căng tấm ni lông trong suốt để chai nắng, mưa và chống xói mòn đất trong lúng, đồng thời đảm bảo đủ lượng ánh sáng cho cây sinh trưởng tốt. Bước 8, cây sâm giống trước khi đem ra trồng, chúng ta nên ngâm thuốc trừ bệnh. Bà con nên dùng thuốc trừ bệnh nhãn hiệu Redomilgon. Ta đổ thuốc vào thau và trộn đều với nước. Sau đó cho cây sâm giống vào ngâm trong nước thuốc khoảng 5 phút thì vớt ra. Việc ngâm thuốc trừ bệnh nên làm cẩn thận, nhẹ nhàng để tránh mầm cây sâm giống bị gãy. Bước 9, sau khi cây sâm được xử lý thuốc trừ bệnh, bà con đưa ra lúng và tiến hành trồng vào đất. Bước 10, do sâm còn nhỏ nên khoảng cách trồng các cây trong lúng từ 4 đến 6cm, nghĩa là cây này cách cây kia khoảng 1 ngón tay để cho sâm phát triển đều. Sau khoảng 1 hoặc 2 năm thì bà con bứng sâm giống ra trồng với khoảng cách 20cm, nghĩa là cây này cách cây kia chừng 1 găng tay để cây sinh trưởng tốt nhất. Đồng thời chú ý bón thêm mùn cây vào lúng để sâm nhanh lớn, cho hạt nhiều. Trong quá trình chăm sóc, bà con cần canh tác 24 trên 24 để chống trộm, chống chuột phá hoại sâm. Bước 1, chúng ta chọn vị trí đất ở độ cao từ 1.100m trở lên đến 2.400m, nơi có rừng nguyên sinh che phủ phía trên. Sau đó tiến hành làm giàn để đặt khay nhựa. Giàn phải làm kiên cố, vững chắc để không bị ngã đổ sau này gây thiệt hại đến cây sâm. Giàn trước khay, bà con nên làm cách mặt đất chừng 0.5m. Bước 2, bà con tiến hành lấy đất thịt tại vườn đưa ra sàng lọc để loại bỏ rễ cây và đá sỏi. Nên lót tấm ni lông hoặc tấm bạc phía dưới để đựng đất đã sàn. Sau đó cho mùn cây mọc vào trộn đều với đất đã sàn mình theo tỷ lệ 8-2, nghĩa là 8 rổ đất ta trộn chung với 2 rổ mùn. Mùn là có tác dụng là giữ nước cho. Bước 3,
đất sau khi sàng và trộn với mùng, chúng ta đem cho vào các hộc trên khay nhựa. Nên cho đất phủ kín mặt các hộc trên khay để đảm bảo dinh dưỡng cho sâm giống. Bước 4. Chúng ta sắp các khay này lên giàn. Các khay phải được đặt bằng phẳng và sát với nhau để tiết kiệm diện tích giàn trồng. Bước 5. Cây sâm giống trước khi trồng trong khay nhựa, chúng ta cũng cần xử lý qua thuốc Ridomigo để phòng trừ các bệnh gây hại cho sâm. Bước 6. Đem cây sâm giống ra trồng vào khay nhựa. Mỗi hộc trên khay ta chỉ trồng một cây để đảm bảo sâm sinh trưởng tốt nhất. Bước 7. Tiến hành làm giàn phía trên các khay nhựa và che tấm ni lông trong suốt để che mưa, nắng, đồng thời đảm bảo đủ lượng ánh sáng cho cây sinh trưởng tốt. Sau khoảng 1 hoặc 2 năm, khi sâm trên khay nhựa sinh trưởng tốt, bán rễ nhiều, thì bà con đưa sâm giống ra trồng trên đất lúng với khoảng cách 20cm, nghĩa là cây này cách cây kia chừng một găng tay để cây phát triển ra hạt. Đồng thời, chú ý bón thêm mùn cây vào lúng để sâm nhanh lớn. Trong quá trình chăm sóc, bà con cần canh tác 24/24 để chống trộm, chống trục phá hại sâm.